Xuất Ai-Cập ký chương 31. Truyền cho Bét-sa-lê-ơn và Ô-hô-li-áp làm các đồ dùng về việc tế lễ. Đức giê-va phán cùng Môi-se nữa rằng: Này, ta đã kêu tên Bét-sa-lê-ơn, con trai của Uri, cháu của Hu-rơ, trong chi phái Giu-đa. Ta đã làm cho người đầy dẫy thần của Đức Chúa Trời, sự khôn ngoan, sự thông sáng và sự hiểu biết để làm mọi thứ nghề thợ. Đặng bày ra và chế tạo đồ vàng, bạc và đồng, đặng khắc và khảm ngọc, đẽo gỗ và làm được mọi thứ nghề thợ. Đây, ta lại cho một người phụ việc, tên là Ô-hô-li-áp, con trai của A-hi-sa-mạc, trong chi phái Đan. Ta cũng đã ban sự thông minh cho mọi người tài năng, hầu cho họ làm các việc ta đã phán dặn ngươi, là hội mạc, hòm bản chứng, nắp thi ân ở trên hòm, cùng đồ dùng trong hội mạc, bàn thờ cùng đồ phụ tùng, chân đèn bằng vàng ròng và đồ phụ tùng, bàn thờ sông hương, bàn thờ dân của lễ thiêu cùng đồ phụ tùng, cái thùng và chân thùng, áo lễ, áo thánh cho A-rôn thầy tế lễ cả, và bộ áo cho các con trai người, đặng làm chức tế lễ, dầu sức và hương thơm của nơi thánh. Các người đó phải làm hết thảy theo lời ta đã phán dặn ngươi. Lục ngày sa-bát. Đức giê-va lại phán cùng Môi-se rằng: Phần ngươi, hãy nói cùng Israel rằng, nhất là các ngươi hãy giữ ngày sa-bát ta, vì là một dấu giữa ta và các ngươi, trải qua mọi đời, để thiên hạ biết rằng ta là Đức Giê-hô-va, làm cho các ngươi nên thánh. Vậy hãy giữ ngày sa-bát, vì là một ngày thánh cho các ngươi. Kẻ nào phạm đến ngày đó sẽ bị xử tử. Kẻ nào làm một việc chi trong ngày đó cũng sẽ bị trút khỏi vòng dân sự. Người ta sẽ làm công việc trong 6 ngày, nhưng ngày thứ 7 là ngày sa-bát, tức là ngày nghỉ, biệt riêng ra thánh cho Đức Giê-hô-va. Trong ngày sa-bát, hễ ai làm một việc chi sẽ bị xử tử. Ấy vậy, dân Israel sẽ giữ ngày sa-bát trải các đời của họ như một giao ước đời đời. Ấy là một dấu đời đời cho ta cùng dân Israel, vì Đức Giê-hô-va đã dựng nên trời và đất trong 6 ngày, qua ngày thứ 7, ngày nghỉ và lấy sức lại. Khi Đức Giê-hô-va đã phán xong cùng Môi-se tại núi Sinai, bèn cho người 2 bản chứng bằng đá bởi ngón tay Đức Chúa Trời. Xuất Ai-cập ký chương 32. Bò con vàng. Dân sự thấy Môi-se ở trên núi chậm xuống, bèn nhóm lại chung quanh A-rôn mà nói rằng: Nào, hãy làm các thần để đi trước chúng tôi đi, vì về phần Môi-se này là người đã dẫn chúng tôi ra khỏi xứ Ai-cập. Chúng tôi chẳng biết điều chi đã xảy đến cho người rồi. A-rôn đáp rằng: Hãy lột những vòng vàng đeo nơi tai vợ, con trai và con gái các ngươi đi, rồi đem lại cho ta. Hết thảy đều lột vòng vàng nơi tai mình mà đem lại cho A-rôn. Người nhận lấy nơi tai họ và dùng đục làm thành một bò con đúc. Dân chúng nói rằng: Hỡi Israel, này là các thần của ngươi đã đem ngươi ra khỏi xứ Ai-cập. A-rôn thấy vậy, bèn lập một bàn thờ trước mặt tượng bò đó. Đoạn người la lên rằng: Sáng mai sẽ có lễ tôn trọng Đức Giê-hô-va. Sáng mai, dân chúng bèn thức dậy sớm, dâng các của lễ thiêu và lễ thụ ân, ngồi mà ăn uống, đoạn đứng dậy mà vui chơi. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se rằng: Hãy xuống đi, vì dân mà ngươi đưa ra khỏi xứ Ai-cập đã bại hoại rồi. Vội bỏ đạo ta truyền dạy, đúc một con bò tơ, mộp trước tượng bò đó và dâng của lễ cho nó, mà nói rằng: Hỡi Israel, đây là các thần đã dẫn ngươi lên khỏi xứ Ai-cập. Đức Giê-hô-va cũng phán cùng Môi-se rằng: Ta đã xem thấy dân này, kìa là một dân cứng cổ, và bây giờ hãy để mặc ta làm, hầu cho cơn thạnh nộ ta nổi lên cùng chúng nó, diệt chúng nó đi. Nhưng ta sẽ làm cho ngươi thành một dân lớn. Môi-se bèn nài xin Giê-hô-va Đức Chúa Trời người rằng: Lại Đức Giê-hô-va, sao nổi cơn thịnh nộ cùng dân Ngài, là dân mà Ngài đã dùng quyền lớn lao mạnh mẽ đưa ra khỏi xứ Ai-cập? Sao để cho người Ai-cập nói rằng Ngài đưa chúng nó ra khỏi xứ đặng làm hại, giết đi tại trong núi, cùng diệt chúng nó khỏi mặt đất? Cầu xin Chúa hãy nguôi cơn giận
và bỏ qua điều tai họa mà Ngài muốn giáng cho dân Ngài. Xin Chúa hãy nhớ lại Abraham, Isaac, Israel là các tôi tớ Ngài, mà Ngài có chỉ mình thề cùng họ rằng, ta sẽ thêm dòng dõi các ngươi lên nhiều như sao trên trời. Ta sẽ ban cho dòng dõi đó cả xứ mà ta chỉ phán, và họ sẽ được xứ ấy làm cơ nghiệp đời đời. Đức Giê-hô-va bèn bỏ qua điều tai họa mà Ngài đã nói rằng sẽ giáng cho dân mình. Môi-se liền bể bản luật. Đoạn Môi-se ở trên núi trở xuống, tay cầm hai bản chứng. Hai bản chứng có viết hai bên, mặt này và mặt kia. Hai bản đó là việc của Đức Chúa Trời làm ra. Chữ cũng là chữ của Đức Chúa Trời khắc trên bản. Và Giô-suê nghe dân chúng la lên, bèn nói cùng Môi-se rằng, trong trại quân có tiếng chiến đấu. Môi-se đáp rằng, chẳng phải tiếng kêu về chiến trận, cũng chẳng phải tiếng kêu về thua trận, nhưng ta nghe tiếng kẻ hát. Khi đến gần trại quân, Môi-se thấy con bò con và sự nhảy múa, bèn nổi giận, liền hai bản chứng khỏi tay mình, bể ra nơi chân núi. Đoạn lấy bò con của chúng đã đúc đem đốt trong lửa, rồi nghiền cho đến ra thành bụi, rải trên mặt nước và cho dân Israel uống. Môi-se bèn nói cùng A-rôn rằng, dân này làm chi anh, mà anh xui cho chúng phạm tội nặng dường ấy? A-rôn đáp rằng, xin Chúa tôi đừng nổi giận. Chúa biết rằng dân này chuyên làm điều ác. Họ nói cùng tôi rằng, hãy làm các thần đi trước chúng tôi. Vì về phần Môi-se này là người đã dẫn chúng tôi ra khỏi xứ Ai-cập-tô, chúng tôi chẳng biết có điều chi xảy đến cho người rồi. Tôi bèn nói cùng chúng rằng, ai có vàng hãy lột ra. Họ bèn đưa cho tôi bỏ vào lửa, và bởi đó thành ra bò con này. Môi-se hành phạt dân sự. Và Môi-se thấy dân sự buông lung, vì A-rôn để họ buông lung, đến đổi bị sỉ nhục trong vòng các thù nghịch. Thì người đứng nơi cửa trại quân mà nói rằng, ai thuộc về Đức Giê-hô-va hãy đến cùng ta đây. Hết thảy người Lê-vi đều nhóm lại gần bên người. Người truyền cho họ rằng, Giê-hô-va là Đức Chúa Trời của Israel có phán như vậy. Mỗi người trong các ngươi hãy đeo gươm bên mình, đi qua đi lại trong trại quân, từ cửa này đến cửa kia, và mỗi người hãy giết anh em, bạn hữu và kẻ lân cận mình. Dân Lê-vi bèn làm y như lời Môi-se. Trong ngày đó có chừng 3.000 người bị chết. Và Môi-se đã truyền rằng, ngày nay mỗi người trong vòng các ngươi hãy dâng tay mình cho Đức Giê-hô-va, chẳng xá chi đến con trai hay là anh em mình, hầu cho các ngươi được ơn phước vậy. Môi-se cầu khẩn Đức Chúa Trời thế cho Israel. Ngày mai, Môi-se nói cùng dân sự rằng, các ngươi đã phạm một tội rất trọng. Song bây giờ ta lên đến Đức Giê-hô-va, có lẽ ta sẽ được chuộc tội các ngươi chăng? Vậy Môi-se trở lên đến Đức Giê-hô-va mà thưa rằng, ôi, dân sự này có phạm một tội trọng, làm cho mình các thân bằng vàng. Nhưng bây giờ xin Chúa tha tội cho họ, bằng không hãy xóa tên tôi khỏi sách Ngài đã chép đi. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng, kẻ nào phạm tội cùng ta sẽ xóa nó khỏi sách ta. Bây giờ hãy đi, dẫn dân sự đến nơi ta chỉ phán. Này, thiên sứ ta sẽ đi trước ngươi, nhưng ngày nào ta hành phạt thì sẽ phạt tội chúng nó. Đức Giê-hô-va hành phạt dân sự là như vậy, vì dân sự phạm về tượng bò vàng mà A-rôn đã. Xuất Ai-cập-tô ký chương 33. Đức Giê-va phạt và sỉ nhục dân sự. Đức Giê-va phán cùng Môi-se rằng, này, ngươi cùng dân sự mà ngươi đã dẫn ra khỏi xứ Ai-cập-tô, hãy từ đây đi lên xứ ta đã thề ban cho Abraham, Isaac và Jacob rằng, ta sẽ ban xứ đó cho dòng dõi ngươi. Ta sẽ sai một thiên sứ đi trước ngươi, và sẽ đuổi dân Ca-na-an, dân Amorit, dân Hethit, dân Pheresit, dân Hevit và dân Jebusit, đặng đưa các ngươi vào xứ đượm sữa và mật. Nhưng ta không lên với các ngươi đâu, vì ngươi là dân cứng cổ, ta diệt ngươi dọc đường chăng. Khi dân sự nghe lời hăm này, bèn đều để tang, không ai đeo đồ trang sức hết. Vì Đức Giê-va đã phán cùng Môi-se rằng, hãy nói cùng dân Israel, các ngươi là dân cứng cổ, nếu ta cùng lên với các ngươi chỉ trong một lúc, ta sẽ diệt các ngươi. Vậy bây giờ hãy cất đồ trang sức trong mình các ngươi đi, đặng ta biết liễu đãi các ngươi thế nào. Thế thì từ núi Hô-rép, dân Israel đã lột các đồ trang sức mình. Dựng trại ngoài trại quân.
Môi-se lấy trại, đem dựng xa ra ngoài trại quân, gọi là hội mạc. Phạm ai muốn cầu khẩn Đức Giê-hô-va thì ra đến hội mạc ở ngoài trại quân. Vừa khi Môi-se ra đến trại thì cả dân sự trỗi dậy. Mọi người đứng nơi cửa trại mình, ngó theo Môi-se cho đến khi người vào trong trại rồi. Vừa khi người vào đó rồi thì trụ mây giáng xuống dừng tại cửa trại và Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se. Cả dân sự thấy trụ mây dựng tại cửa trại bèn đứng dậy, rồi mọi người đều sắp mình xuống nơi cửa trại mình. Đức Chúa Trời đối diện phán cùng Môi-se. Đức Giê-hô-va đối diện phán cùng Môi-se như một người nói chuyện cùng bạn hữu mình. Đoạn Môi-se trở về trại quân, còn kẻ hậu trẻ của người tên là Giô-suê, con trai của Num, không ra khỏi trại. Môi-se thưa cùng Đức Giê-hô-va rằng: Này, Chúa phán cùng tôi rằng hãy đem dân sự này lên. Xong Chúa chẳng cho tôi biết Chúa sai ai đi cùng tôi. Và Chúa có phán rằng ta biết ngươi vì danh ngươi, và ngươi được ơn trước mặt ta. Vậy bây giờ nếu tôi được ơn trước mặt Chúa, xin cho tôi biết đường của Chúa, để cho tôi biết Chúa và được ơn trước mặt Ngài. Xin cũng hãy nghĩ rằng dân này là dân của Ngài. Đức Giê-hô-va đáp rằng: Chính mình ta sẽ đi cùng ngươi, và ta sẽ cho ngươi an nghỉ. Môi-se thưa rằng: Nếu chính mình Ngài chẳng đi, xin đừng đem chúng tôi lên khỏi đây. Lấy cớ chi mà người ta sẽ biết rằng tôi cùng dân sự Ngài được ơn trước mặt Ngài? Có phải khi nào Ngài cùng đi với chúng tôi chăng? Thế thì tôi cùng dân sự Ngài sẽ được phân biệt với muôn dân trên mặt đất. Môi-se xin thêm Đức Chúa Trời trong sự vinh quang của Ngài. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Ta sẽ làm điều ngươi cầu xin ta, vì ngươi được ơn trước mặt ta, và ta biết ngươi bởi danh ngươi. Môi-se thưa rằng: Tôi xin Ngài cho tôi xem sự vinh hiển của Ngài. Đức Giê-hô-va phán rằng: Ta sẽ làm cho các sự nhân từ ta phát ra trước mặt ngươi. Ta hô danh Giê-hô-va trước mặt ngươi, làm ơn cho ai ta muốn làm ơn, và thương xót ai ta muốn thương xót. Ngài lại phán rằng: Ngươi sẽ chẳng thấy được mặt ta, vì không ai thấy mặt ta mà còn sống. Đức Giê-hô-va lại phán: Đây có một chỗ gần ta, ngươi hãy đứng trên hòn đá. Khi sự vinh hiển ta đi ngang qua, ta sẽ để ngươi trong bọng đá, lấy tay ta chè ngươi, cho đến chừng nào ta đã đi qua rồi. Ta sẽ rút ta lại, và ngươi thấy phía sau ta, nhưng thấy mặt ta. Xuất Ê-díp-tô ký chương 34. Chúa gọi Môi-se lên núi Sinai ban bản luật mới. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Hãy đục hai bản đá như hai bản trước, rồi ta sẽ viết trên hai bản này các lời ta ở nơi hai bản kia mà ngươi đã làm bể. Ngày mai hãy chực cho sẵn, vừa sáng lên trên đỉnh núi Sinai, đứng trước mặt ta tại đó. Không ai nên lên theo cùng ngươi hết, khắp núi không nên thấy có người, và chiên, bò cũng chẳng nên ăn cỏ nơi núi này nữa. Môi-se bèn đục hai bản đá, y như hai bản trước, dậy sớm, cầm theo hai tay bản đá đó lên trên núi Sinai, như lời Đức Giê-hô-va đã phán dặn. Đức Chúa Trời hiện ra cùng Môi-se. Đức Giê-hô-va ngự xuống trong đám mây, đứng gần bên Môi-se và hô danh Giê-hô-va. Ngài đi ngang qua mặt người hô rằng: Giê-hô-va, Giê-hô-va là Đức Chúa Trời nhân từ, thương xót, chậm giận, đầy dẫy ân huệ và thành thật, ban ơn đến ngàn đời, xá điều gian ác, tội trọng và tội lỗi, nhưng chẳng kể kẻ có tội là vô tội, và nhân tội tổ phụ phạt lại con cháu trải 3-4 đời. Môi-se lật đật cúi đầu xuống đất và thờ lại, mà thưa rằng: Lạy Chúa, nếu tôi được ơn trước mặt Chúa, xin hãy đi giữa chúng tôi, vì dân này là một dân cứng cộ. Xin hãy tha sự gian ác cùng tội lỗi và nhận chúng tôi làm cơ nghiệp của Chúa. Sự giao ước quả quyết. Đức Giê-hô-va phán rằng: Này,
ta lập một giao ước. Trước mặt các dân sự của ngươi, ta sẽ làm các phép lạ chưa hề có làm trên cả mặt đất hay là nơi dân nào, và toàn dân sự mà trong đó có ngươi sẽ xem thấy việc Đức Giê-hô-va, vì điều ta sẽ làm cùng ngươi là một điều đáng kinh khiếp. Hãy cẩn thận về điều ta truyền cho ngươi hôm nay. Này, ta sẽ đuổi khỏi trước mặt ngươi dân Amorit, dân Canaan, dân Hethit, dân Pherezit, dân Hevit và dân Jebusit. Hãy cẩn thận, đừng lập giao ước cùng dân của xứ mà ngươi sẽ vào. Chúng nó sẽ thành cái bẫy giữa ngươi chăng. Nhưng các ngươi hãy phá hủy bàn thờ, đập bể pho tượng và đánh hạ các thần chúng nó. Vì ngươi đừng sắp mình xuống trước mặt Chúa nào khác, bởi Đức Giê-hô-va tự xưng là Đức Chúa Trời kỳ tà. Ngài thật là một Đức Chúa Trời kỳ tà vậy. Hãy cẩn thận, đừng lập giao ước cùng dân của xứ đó. Khi chúng nó hành dâm cùng các tà thần chúng nó và tế các tà thần của chúng nó, có kẻ mời rồi ngươi ăn của cúng họ chăng? Lại, đừng cưới con gái chúng nó cho con trai ngươi. Khi con gái chúng nó hành dâm với các tà thần chúng nó, quyến dụ con trai các ngươi cũng hành dâm cùng các tà thần của chúng nó nữa chăng? Ngươi chớ đúc thần tượng. Ngươi hãy giữ lễ bánh không men. Nhằm kỳ tháng lúa trổ, hãy ăn bánh không men trong 7 ngày, như ta đã truyền dặn ngươi, vì nhằm tháng đó ngươi ra khỏi xứ Ai-cập. Các con trưởng nam đều thuộc về ta, cùng các con đực đầu lòng của bầy súc vật ngươi, hoặc bò, hoặc chiên cũng vậy. Nhưng ngươi sẽ bắt một chiên con hay là dê con mà chuộc, một con lừa đầu lòng. Nếu chẳng chuộc nó, ngươi hãy bẻ cổ nó. Ngươi sẽ chuộc các con trưởng nam mình, và chớ ai đi tay không đến chầu trước mặt ta. Trong 6 ngày, ngươi hãy làm công việc, nhưng qua ngày thứ 7 hãy nghỉ, dẫu mùa cày hay mùa gặt, ngươi cũng phải nghỉ vậy. Đầu mùa gặt lúa mì, ngươi hãy giữ lễ các tuần lễ, và cuối năm giữ lễ mùa màng. Thường năm 3 lần, trong vòng các ngươi, mỗi người nam sẽ ra mắt Chúa Giê-hô-va là Đức Chúa Trời của Israel. Vì ta sẽ đuổi các dân khỏi trước mặt ngươi, ta sẽ mở rộng bờ cõi ngươi, và trong khi ngươi lên ra mắt Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi mỗi năm 3 lần, thì sẽ chẳng ai tham muốn xứ người hết. Ngươi chớ dâng huyết của con sinh tế ta cùng bánh pha men, thịt của con sinh về lễ vừa qua, chớ nên giữ đến sáng mai. Ngươi sẽ đem dâng hoa quả đầu mùa của đất sanh sản vào đền Giê-hô-va là Đức Chúa Trời ngươi. Ngươi chớ nấu thịt dê con trong sữa mẹ nó. Đức Giê-hô-va cũng phán cùng Môi-se rằng, hãy chép các lời này, vì theo các lời này mà ta lập giao ước cùng ngươi và cùng Israel. Môi-se ở đó cùng Đức Giê-hô-va trong 40 ngày và 40 đêm, không ăn bánh, cũng không uống nước. Đức Giê-hô-va chép trên 2 bảng đá các lời giao ước, tức là 10 điều răn. Môi-se lại đem cho dân sự 2 bản luật pháp và các điều răn của Đức Giê-hô-va. Khi Môi-se tay cầm 2 bản chứng đi xuống núi Sinai, chẳng biết rằng da mặt mình sáng rực, bởi vì mình hầu chuyện Đức Giê-hô-va. Nhưng A-rôn cùng cả dân Israel nhìn Môi-se thấy mặt người sáng rực, sợ không dám lại gần. Môi-se bèn gọi họ. A-rôn cùng các hội trưởng đến gần, rồi nói chuyện cùng họ. Kế sau, cả dân Israel đến gần, người truyền dặn các điều răn của Đức Giê-hô-va đã phán dặn mình nơi núi Sinai. Môi-se theo nói chuyện cùng họ, liền lấy lúp che mặt mình lại. Khi Môi-se vào trước mặt Đức Giê-hô-va đặng hầu chuyện Ngài, thì dỡ lúp lên cho đến chừng nào lùi ra. Đoạn ra nói lại cùng dân Israel mọi lời Ngài đã phán dặn mình. Dân Israel nhìn mặt Môi-se, thấy da mặt người sáng rực, thì Môi-se lấy lúp che mặt mình lại cho đến khi vào trong hầu chuyện Đức. Xuất Ê-díp-tô ký chương 35, luật ngày sa-bát. Môi-se nhóm hết hội chúng Israel lại mà nói rằng, đây là các việc của Đức Giê-hô-va đã phán dạy làm. Người ta sẽ làm công việc trong 6 ngày, nhưng đến ngày thứ 7 sẽ là một lễ thánh, tức là ngày sa-bát biệt riêng ra thánh cho Đức Giê-hô-va. Ai làm công việc trong ngày đó sẽ bị xử tử. Nhằm ngày sa-bát chớ nổi lửa trong nhà nào của các ngươi hết. Các lễ vật dùng để dựng đền tạm. Môi-se nói cùng cả hội chúng Israel rằng, đây là các lời Đức Giê-hô-va đã phán dặn. Hãy lấy một lễ vật chi ở nhà các ngươi,
mà dâng cho Đức Giê-hô-va. Hễ người nào có lòng thành dâng cho, hãy đem lễ vật cho Đức Giê-hô-va, vàng, bạc và đồng, chỉ tím, đỏ điều, đỏ sậm, vải gai mịn, lông dê, da chiên được nhuộm đỏ, da cá nược, cây si tim, dầu thắp, các thứ hương liệu đặng chế dầu sức và hương thơm, bích ngọc và các thứ ngọc khác để dùng khảm cho ephod và bảng đeo ngực. Trong vòng các ngươi, mấy người khôn ngoan hơn hết, hãy đến làm mọi điều Đức Giê-hô-va đã phán dặn. Đền tạm, trại và bông của đền tạm, móc, ván, xà ngang, trụ và lỗ trụ, hòm bản chứng và đòn khiên, nắp thi ân cùng màn che nơi chí thánh, cái bàn và đòn khiên, các đồ phụ tùng của bàn cùng bánh trần thiết, chân đèn, đồ phụ tùng, các đèn và dầu thắp đèn, bàn thờ sông hương cùng đòn khiên, dầu sức, hương liệu và bức màn của đền tạm, bàn thờ dân của lễ thiêu và rá đồng, đòn khiên và các đồ phụ tùng của bàn thờ, cái thùng và chân thùng, bố vi che hành lang, trụ, lỗ trụ và bức màn của cửa hành lang, cái nọc của đền tạm cùng nọc của dây của hành lang, bộ áo lễ dùng về công việc trong nơi thánh, bộ áo thánh cho A-rôn thầy tế lễ cả, và bộ áo cho các con trai người đặng làm chức tế lễ. Cả hội chúng Israel bèn lui ra khỏi mặt Môi-se. Mọi người có lòng cảm động và mọi người có lòng thành, đều đem lễ vật đến dâng cho Đức Giê-hô-va để làm công việc hội mạc, các đồ phụ tùng và bộ áo thánh. Phàm người nam cùng người nữ, tức mọi kẻ có lòng thành, đều đến đem những hoa tai, nhẫn, khâu, kiền, các thứ trang sức bằng vàng, và hết thảy đều dâng lễ vật bằng vàng cho Đức Giê-hô-va. Kẻ nào ở nhà mình có chỉ tím, đỏ điều, đỏ sậm, vải gai mịn, lông dê, da chiên đực nhuộm đỏ và da cá nược đều đem đến. Hễ ai có chi làm lễ vật bằng bạc hay bằng đồng, đều đem dâng cho Đức Giê-hô-va. Và hễ ai có cây si tim nơi nhà mình, dùng hiệp về các công việc tế lễ đều đem đến. Phàm người đàn bà khéo thì chính tay mình kéo lấy chỉ và đem đến món chi họ đã kéo rồi, chỉ tím, đỏ điều, đỏ sậm và chỉ gai mịn. Còn mấy người đàn bà có cảm động và tài khéo thì kéo chỉ lông dê. Các bậc tôn trưởng trong dân sự đem bích ngọc và các thứ ngọc khác để khảm cho ephod và bảng đeo ngực, dầu thắp đèn, các hương liệu để chế dầu sức và dầu thơm. Cả dân Israel, nam hay nữ, phàm ai có lòng cảm động, xui cho mình tình nguyện, quyên vào các công việc Đức Giê-hô-va đã phán dặn nơi Môi-se, đều đem dâng cho Đức Giê-hô-va các của lễ tình nguyện vậy. Bết-sa-lê-ơn và Ô-hô-li-áp. Môi-se nói cùng dân Israel rằng: Này, Đức Giê-hô-va đã kêu danh Bết-sa-lê-ơn, con trai của Uri, cháu của Hu-rơ, trong chi phái Giu-đa. Ngài phú cho người đầy dẫy thần của Đức Chúa Trời, sự khôn ngoan, sự thông sáng và sự hiểu biết để làm mọi thứ nghề thợ, đặng bày ra và làm đồ vàng, bạc và đồng, đặng khắc và khảm các thứ ngọc, đặng chạm cây làm các đồ khéo léo. Ngài lại phú cho người tài dạy dỗ và cũng đồng ban cho Ô-hô-li-áp, con của A-hi-sa-mạc, trong chi phái Đan nữa. Ngài phú cho hai người đó đầy sự khôn ngoan, đặng làm các công nghệ về thêu, thợ dệt nhiều màu, tức là màu tím, đỏ điều, đỏ sậm và vải gai mịn để bày ra và làm các thứ công nghệ.